Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nazi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Có phải các bạn nghĩ Tiếu Ngạo Giang Hồ chỉ là một câu chuyện kiếm hiệp đơn thuần? Nghĩ lại đi nhé, bởi dưới ngòi bút đa tầng ý nghĩa của Kim Dung, Giang Hồ trong truyện không chỉ là nơi anh hùng tranh đấu, mà còn là một sân khấu ẩn dụ tinh tế về những thế lực chính trị được khám phá. Nào phải chỉ các môn phái đấu kiếm là xong, mà còn đấu nhau để giành quyền lực, như bối cảnh đẳng cấp một phiên bản lịch sử được tiểu thuyết hóa. Hãy chuẩn bị tinh thần cho những trái khoáy cuộc đời từ những pha tranh đấu không chỉ vàng đầy sát khí, mà còn là cuộc đấu quyền lực từng ngõ ngách trong giang hồ. Một phân cảnh đầy nghịch cảnh, đâu chỉ là sát thủ, mà còn là những cuộc tranh giành ghế ngồi của quốc gia. Phiên bản giang hồ kiếm phái để đại diện cho cuộc chơi những chiến lược hốt bát quyền lực, nhưng đậm chất truyện kiếm hiệp. Sơ lược chính tả, đầu tiên, phe chính giáo, những kẻ tự nhận mình là bên ánh sáng, lại có nhiều nét tương đồng với thế lực của Tưởng Giới Thạch. Trưởng môn của các phái thì nói rất hay về chính nghĩa, nhưng khi vào cuộc, không ít người lại mưu mô hơn cả tà phái. Đúng kiểu miệng nói chính đạo, tay làm tà đạo, còn Nhật Nguyệt Thần giáo, đại diện cho tà giáo, lại được Kim Dung khéo léo xây dựng như một ẩn dụ cho Đảng Cộng sản Trung Quốc. Dưới sự lãnh đạo của các nhân vật như Đông Phương Bất Bại hay Nhậm Ngã Hành, họ không chỉ mạnh mẽ về võ công mà còn có kỷ luật sắt đá, chiến lược rõ ràng. Đối thủ nhìn vào chỉ biết thở dài, họ đúng là tà, nhưng sao mà tà, đáng gờm đến thế. Kim Dung đã dùng cuộc chiến giữa chính giáo và tà giáo để khéo léo nói lên thực trạng của xã hội. Ông không ngại vạch ra những mâu thuẫn nội bộ trong phe chính giáo, nơi mà mỗi người đều ngầm muốn làm vua giang hồ, khiến liên minh chính phái chỉ còn là cái vỏ ngoài bóng bẩy. Trong khi đó, tà giáo, dù mang danh tà, lại thể hiện sức mạnh đoàn kết vượt trội, giống như cách mà Đảng Cộng sản từng vượt qua nhiều khó khăn để khẳng định vị thế. Bằng cách lồng ghép những hình ảnh ẩn dụ này, Kim Dung không chỉ kể chuyện giang hồ mà còn đưa ra một thông điệp sâu sắc về sự đối lập và chuyển biến giữa chính tà, cũ mới trong lịch sử. Đọc Tiếu Ngạo Giang Hồ, người ta không chỉ thấy kiếm quang bóng nguyệt mà còn nhìn thấy cả những lát cắt chân thực về thời cuộc. Đúng là giang hồ chưa bao giờ thú vị đến thế. Giang hồ hay chính trị, cuối cùng cũng chỉ là màn tranh đấu của những tay chơi lớn. Và câu hỏi lớn nhất vẫn là, chính hay tà, ai mới là kẻ thắng cuối cùng? Nhật Nguyệt Thần giáo, đế chế bí hiểm của giang hồ. Nếu trên giang hồ có một giáo phái nào vừa thần bí, vừa quyền lực, lại khiến các anh hùng hào kiệt phải lạnh sống lưng mỗi khi nghe tên, thì đó chính là Nhật Nguyệt Thần giáo. Dưới sự lãnh đạo của Nhậm Ngã Hành, giáo phái này chẳng khác gì một cỗ máy chính trị đầy mưu lược, trong đó, hấp tinh đại pháp chính là món vũ khí tuyệt tình khiến bất kỳ ai đối đầu cũng phải dè chừng. Hấp tinh đại pháp là môn võ công kỳ lạ đến mức làm người nghe cũng thấy lạnh gáy. Chỉ cần một cái chạm nhẹ, đối thủ đã bị hút sạch nội lực, giống như cách mà, nói sao nhỉ? Cách Đảng Cộng sản Trung Quốc khéo léo hợp tác, lôi kéo, và từng bước khiến các thế lực khác yếu đi trong khi bản thân ngày càng lớn mạnh. Nghe quen không? Chính là cái kiểu trong một lần bắt tay, đối thủ mất luôn đường lui. Nhậm Ngã Hành, giáo chủ của Nhật Nguyệt Thần giáo, lại là nhân vật điển hình của câu chuyện ngã rồi đứng dậy, càng ngã càng cao. Sau khi bị đánh bại và giam cầm, ông trở lại với khí thế phượng hoàng tái sinh từ tro tàn. Hành trình đầy thăng trầm này không khác gì cuộc đời của Mao Trạch Đông, từ thất sủng đến đỉnh cao quyền lực. Ai bảo võ lâm chỉ là đánh đấm, đây rõ ràng là võ học chính trị mà. Cách tổ chức của Nhật Nguyệt Thần giáo thì đúng là bài bản không chê vào đâu được. Từ giáo chủ đến các trưởng lão, tất cả đều vận hành theo hệ thống quy củ, đi kèm là văn hóa, sùng bái cá nhân. Hãy nhìn cách các giáo đồ tôn thờ Đông Phương Bất Bại, vì giáo chủ không chỉ võ công cái thế mà còn là biểu tượng quyền lực tuyệt đối. Một cái phất tay của Đông Phương Bất Bại cũng khiến cả giáo phái hít thở không thông. Ai dám nói không giống phong cách lãnh đạo tối cao chứ? Khi chiến đấu, Nhật Nguyệt Thần giáo luôn nổi bật với sự chỉ huy thống nhất, kỷ luật sắt thép và tinh thần liều chết vì giáo. Chính nhờ đó mà họ liên tục giành chiến thắng vang dội, bất chấp các môn phái khác phải liên minh để đối phó. Thế nhưng, Nhật Nguyệt Thần giáo vẫn giữ vững tôn chỉ độc tôn võ lâm, từ chối hòa hợp, chẳng khác nào chiến lược chính trị quốc tế của ai thì bạn tự đoán nhé. Ban đầu, Kim Dung định đặt tên giáo phái này là Triều Dương Thần giáo, Triều Dương nghĩa là chầu mặt trời, nhưng vì lo ngại đụng chạm chính trị, ông đổi thành Nhật Nguyệt Thần giáo, mặt trăng và mặt trời. Sự thay đổi này khiến nhà phê bình nghe khua móc mỉa rằng Kim Dung thiếu chính kiến, làm cho Tiếu Ngạo Giang Hồ mất đi một phần tính sắc sảo. Thay vì Mao Chủ tịch ngữ lục, chúng ta có Quỳ Hoa Bảo Điển, Quỳ Hoa nghĩa là hoa hướng dương, còn Đông Phương Bất Bại, nhân vật mà cả võ lâm vừa sợ sệt vừa ngưỡng mộ, chính là hình tượng bất khả chiến bại ở phía đông, nơi mặt trời mọc. Kim Dung quả thật đã khéo léo lồng ghép những tầng ý nghĩa sâu sắc về quyền lực, đấu tranh và sự sùng bái cá nhân vào câu chuyện Nhật Nguyệt Thần giáo. Phải chăng ông đang nhắn nhủ rằng, dù trong thế giới võ lâm hay chính trị, sức mạnh thực sự không nằm ở số lượng hay quy mô, mà ở sự đoàn kết và quyết tâm tuyệt đối?
Tả Lãnh Thiền, đệ nhất Ngụy quân tử giang hồ. Nói đến nhân vật mang danh chính phái nhưng lại bị nghi ngờ là Ngụy quân tử hạng nhất, thì chẳng ai qua mặt được Tả Lãnh Thiền, trưởng môn phái Tung Sơn. Nhìn bề ngoài, ông lúc nào cũng bô bô chính nghĩa là trên hết, nhưng khoan tin vội, bởi phía sau tấm mặt nạ đạo mạo ấy là một tâm hồn siêu mưu mô, chẳng ngại ngần dùng đủ mọi chiêu trò để đạt mục đích. Tả Lãnh Thiền như một phiên bản giang hồ của Tưởng Giới Thạch, người từng đứng đầu quốc dân đảng trong lịch sử Trung Quốc. Từ việc khéo léo liên kết các môn phái để lập nên liên minh chính phái, đến tham vọng lãnh đạo tối cao, ông không từ thủ đoạn nào. Nhưng chớ trêu thay, cái vẻ hiền lành giả tạo ấy lại làm ông dính ngay biệt danh kẻ đội lốt chính nghĩa. Đúng chất Ngụy quân tử, liên minh chính phái mà Tả Lãnh Thiền dựng lên trông thì hoành tráng, oai phong, nhưng bên trong lại như cái nồi áp suất, đầy rẫy chia rẽ và toan tính. Đây chẳng phải là phiên bản giang hồ hóa của quốc dân đảng đó sao? Mỗi lần liên minh này đối đầu với Nhật Nguyệt Thần Giáo, một tổ chức kỷ luật thép và quyết tâm cao độ, thì y như rằng phe chính phái lại rơi vào cảnh trứng trọi đá. Chỉ còn nước chảy về ôm gối khóc thầm, nhưng đâu chỉ có vậy, Tả Lãnh Thiền còn khiến người ta ớn lạnh sống lưng bởi sự toan tính đến từng mm. Ông luôn đi trước một bước, sẵn sàng chơi lớn trong mọi cuộc đấu tranh giành quyền lực. Nhưng tiếc thay, tham vọng lớn lại thường đi kèm với hậu quả lớn. Những mâu thuẫn nội bộ, sự nghi ngờ từ đồng minh và các màn đâm sau lưng đã làm ông không thể giữ được niềm tin tuyệt đối từ người theo mình. Kim Dung thật sự rất tài tình khi vẽ ra nhân vật Tả Lãnh Thiền như một ẩn dụ hoàn hảo cho Tưởng Giới Thạch. Vừa đáng kính bởi tham vọng thống nhất giang hồ, vừa đáng trách bởi những mưu mô không có điểm dừng. Qua hình ảnh này, Kim Dung như muốn nhắc nhở chúng ta rằng, trong cả chính trị lẫn giang hồ, sự chia rẽ nội bộ và các mâu thuẫn ngầm chính là liều thuốc độc. Dù lực lượng có mạnh đến đâu, nếu không đoàn kết, thì tất cả chỉ còn là giấc mơ tan vỡ. Tả Lãnh Thiền, một bậc thầy mưu mô, nhưng tiếc thay, cũng là một người thua trong cuộc chơi mà chính ông đặt ra. Ai bảo làm Ngụy quân tử mà dễ đâu. Chính tà giang hồ, tìm mãi chẳng thấy đường phân danh. Nếu bạn nghĩ rằng trong Tiếu Ngạo giang hồ, chính phái và tà phái là hai khái niệm rõ ràng như nước với lửa, thì hẳn bạn đã nhầm to. Bởi dưới ngòi bút của Kim Dung, giang hồ hiện lên như một mớ bòng bong, nơi cả chính phái lẫn tà phái đều lẫn lộn đến mức mất cả hình thù, thậm chí đôi khi chính tà còn đổi vai cho nhau mà người đọc chẳng kịp nhận ra. Hãy bắt đầu từ tà phái với nhân vật Đông Phương Bất Bại, kẻ mà chỉ nghe tên thôi cũng đủ khiến giang hồ lạnh sống lưng. Đông Phương luyện Quỳnh Hoa Bảo Điển đến mức phải biến hình thành nửa nam nửa nữ. Một sự hy sinh vĩ đại để đổi lấy sức mạnh vô song, nhưng cũng đầy đau đớn. Chưa hết, phía chính phái cũng không kém phần ly kỳ. Ai luyện tịch tà kiếm phổ, muốn đạt được võ công tuyệt đỉnh, thì buộc phải tự thiến. Đúng là hai phe như một, đều không còn nguyên vẹn sau hành trình tìm kiếm sức mạnh. Qua những chi tiết này, Kim Dung không chỉ viết nên một câu chuyện kiếm hiệp, mà còn vẽ ra bức tranh xã hội Trung Quốc thời bấy giờ, hỗn loạn, mâu thuẫn, đến mức chính tà cũng chẳng phân biệt được nữa. Cả hai phe, dù khoác lên mình chiếc áo khác nhau, nhưng bản chất đều rơi vào vòng xoáy tranh đấu quyền lực. Cuối cùng lại chẳng khác nhau là bao. Người đọc, sau khi theo dõi hết màn hỗn chiến, thậm chí còn phải ngơ ngác tự hỏi, ủa, vậy mình đứng về phe nào đây? Còn lệnh Hồ Sung, nhân vật chính số khổ nhưng số hưởng của câu chuyện, sau khi nhìn thấu hết mọi thị phi của giang hồ, chẳng buồn tranh đấu nữa. Anh chọn cách rửa tay gác kiếm, cùng cô nàng nhậm danh danh ngao du sơn thủy. Sống đời tự tại, đúng là cao nhân đích thực giữa giang hồ hỗn loạn. Sự tài tình của Kim Dung còn thể hiện qua cách ông đặt tên cho các nhân vật và môn phái, từ Đông Phương Bất Bại, Quỳnh Hoa Bảo Điển, đến Nhật Nguyệt Thần Giáo. Những cái tên nghe qua tưởng chỉ để cho vui, nhưng thật ra lại chứa đựng đầy ẩn ý, bởi trong chữ Hán, mỗi ký tự đều có thể mở ra một tầng nghĩa sâu xa. Càng đọc, người ta càng phát hiện ra những điều mới mẻ, đến nỗi, mỗi lần mở lại Tiếu Ngạo giang hồ, độc giả lại phải thốt lên, trời, sao mình không nghĩ ra điều này từ lần đọc trước nhỉ? Kim Dung không chỉ là người kể chuyện, mà còn là bậc thầy của sự châm biếm, ẩn dụ và lồng ghép triết lý nhân sinh. Đọc Tiếu Ngạo giang hồ, ta không chỉ giải trí mà còn phải ngẫm nghĩ về cuộc đời. Chính vì thế mà tác phẩm này luôn giữ được sức hút bền bỉ, bất kể thời gian. Giang hồ chính tà, rốt cuộc ai thắng ai thua? Câu trả lời có lẽ chỉ nằm trong một cốc rượu ngon của lệnh Hồ Sung. Trên đây là góc nhìn cực kỳ cá nhân của tôi về cách Kim Dung khéo léo lồng ghép hình ảnh các thế lực chính trị vào Tiếu Ngạo giang hồ. Thật thú vị phải không nào? Nhưng chắc hẳn vẫn còn rất nhiều nhân vật ẩn chứa bí mật chưa được chúng ta nhắc đến. Vậy theo các bạn, còn nhân vật hay tình tiết nào khác trong Tiếu Ngạo giang hồ có thể được ví von với những thế lực hay sự kiện lịch sử không? Nếu bạn có những suy nghĩ hay góc nhìn độc đáo, hãy để lại ý kiến của mình trong phần bình luận nhé. Biết đâu, chúng ta sẽ khám phá ra thêm nhiều tầng ý nghĩa mới, khiến câu chuyện của Kim Dung càng trở nên sâu sắc hơn. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh để cùng nhau phiêu lưu trong thế giới võ lâm,
bàn luận những điều thú vị về kiếm hiệp. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Nơi giang hồ không chỉ là giang hồ, mà còn là một thế giới đầy ẩn ý đang chờ được khám phá.